Đầu tuần của anh em mình thế nào rồi ha? Đầu tuần của máy móc Việt Nam Bình Tân rất là tấp nập và đông vui luôn ha. Thì sáng hôm nay bên em có bàn giao một con máy hàng laser và có khách vào mua con máy cắt sắt Đông Chen. Thì sẵn đây em test thử cho anh chị em mình xem luôn ha. Cái này là cây sắt đặc nha anh chị em mình ha. Đó, em test cho anh chị em xem, cắt rất là ngọt luôn. Con này là máy cắt sắt lưỡi đá 355 của Đông Chen ha. Con này thì giá của nó chỉ tầm 2.450.000 thôi, nhưng mà cắt rất là mượt mà luôn. Đó, ba vớ bắn rất là ít ha. Nói chung là máy cắt sắt thì đương nhiên nó sẽ bắn cái tia lửa. Công suất của con này là 2.200W nha. Và chế độ bảo hành của Đông Chen là 6 tháng. Anh chị em mình quan tâm thì liên hệ với Việt Nam Bình Tân ha.